We see them all over. We see them on our website. We talk to them every day on the social networks and everywhere. Let's discover together the 5 causes for which we are fighting here at Officiance. If you go on officiance.com, I'm also quite surprised because traditional website they say a lot of buzzwords like big data and Java and PHP, etc. And it says we do the best to serve the customer. But when I go on Officiance website, the first thing I find is this. It says these are our causes: developing Vietnam, globalization, creating shared value, sustainability, open knowledge. So it looks like we want to know if you agree with our ideas first before we even discuss and talk to each other about skills or project, right? Does it make sense? Đây là câu hỏi mà thường xuyên được hỏi nhất. Ví dụ những newcomer mới vào hoặc là với khách hàng thì họ cũng hay hỏi là tại sao ta phải quan tâm đến những cái case này, nó có cái gì quan trọng không? Ví dụ như giờ ta chỉ muốn làm một cái dự án về IT, hoặc là ta làm một cái dự án về Java, hoặc là ta làm dự án về frontend đi, thì tại sao ta cần phải quan tâm là tụi bay quan tâm đến cái case nào, hoặc là tại sao ta cần phải quan tâm là tao có cái case nào? Thế thì cái này nó sẽ liên quan đến rất nhiều vấn đề khi mà mình thực sự mình làm việc với nhau. Tại vì bây giờ khi mà mình có một cái sản phẩm nào đó đi, rồi mình có một cái khách hàng nào đó, thì khi sản phẩm và khách hàng họ gặp nhau thì thật ra cái sản phẩm ở Officiance mình cung cấp nó không phải là mới, nó cũng không có cái gì đặc biệt hết. Thì một cái website hay là một cái dịch vụ về data hay là cái gì thì bản chất những cái dịch vụ đó nó không đặc biệt. Nhưng mà khi mà mình sử dụng những cái dịch vụ đó để mình tạo ra được thêm giá trị cho thế giới này, mình tạo ra được những cái giá trị mà nó mang tính chất là nó góp ích cho thế giới, thì khi đó cái mối quan hệ của mình nó sẽ trở nên khác. Nó sẽ không còn chỉ là một mối quan hệ giữa cái người cung cấp dịch vụ với lại một cái người nhận cái dịch vụ đó, mà nó trở thành rằng là mình là một đối tác với nhau. Thì khi mình là đối tác với nhau thì cái giá trị mà mình mang lại cho nhau nó sẽ tốt hơn. Mà muốn làm đối tác với nhau, muốn cho cái mối quan hệ nó tốt hơn thì mình phải hiểu nhau. Mình hiểu là bản thân bên mình mong đợi rằng là họ sử dụng cái dịch vụ này của mình để họ làm cái chuyện gì, và bản thân họ cũng mong đợi rằng là mình có hiểu rằng là họ đang sử dụng dịch vụ của mình để làm được cái chuyện gì hay không. Thì khi mình hiểu hơn, mình cũng sẽ cung cấp cái dịch vụ tốt hơn cho họ. Thì đó là lý do tại sao mà khi mà hai người, một người của Officiance và một người của những cái mà bạn bè của mình, mà khi gặp nhau thì mình nên hiểu rằng là mình có đồng ý với nhau cho những cái mà cases mà mình có hay không. So does it mean if someone comes and don't share our causes, we don't do the project? Cũng không hẳn là khi mà họ không có chia sẻ những cái giá trị của mình xong rồi thì mình nói là thôi vậy thôi đừng làm việc với nhau. Tại vì có thể là vì bản thân họ cũng thường, đa số những trường hợp là bản thân họ cũng không nhận ra họ có cái giá trị gì, hoặc là họ chia sẻ những cái cases gì. Thì trong cái quá trình mà mình làm việc với họ, mình vẫn có thể khiến cho cái dự án đó nó mang lại được những cái giá trị mà mình mong muốn là cái dự án đó mang lại được cho khách hàng. Thì đến một lúc nào đó khi họ thực sự họ thụ hưởng những cái giá trị tạo ra từ cái dự án đó, ví dụ như về sharing knowledge, hoặc là ví dụ như là share value chẳng hạn, thì khi mà họ nhận được những cái gọi là cái kết quả hoặc là những cái lợi ích từ những giá trị đó, thì từ từ có thể họ sẽ trở thành một cái người believer, tức là cái người tin tưởng vào cái giá trị đó. Wow. So we choose our customer, that's what you say. Một phần mình sẽ cần phải chọn khách hàng của mình, chính xác. Cũng không hẳn là mình phải chọn một cách rất cực đoan, ví dụ như là thế giới chỉ có trắng và đen, hoặc là chỉ có người tin và người không tin. Vẫn sẽ có một số rất nhiều người họ không quan tâm chuyện họ tin hay không tin, hoặc là họ vẫn chưa tìm ra được. Thì mình vẫn sẽ cố gắng mình làm việc với họ để thật sự họ tìm ra được. Nhưng có những trường hợp khi mà cái khách hàng đó thực sự họ không tin vào chuyện đó, thực sự họ chỉ xem mình như là một người cung cấp dịch vụ đơn thuần, thì khi đó cái mối quan hệ nó cũng không có tiến xa được. Và mình phải hiểu rằng trong những trường hợp đó mình phải hiểu rằng là cái mối quan hệ nó sẽ rất là ngắn hạn, và đôi khi mình cần phải chấm dứt mối quan hệ đó luôn.